Thống nhất và phát triển tháng 4 năm 1975, miền Nam được hoàn toàn giải phóng, hòa bình và thống nhất đất nước được lập lại. Tuy còn nhiều khó khăn nhưng đã tạo ra những điều kiện và cơ hội phát triển mới cho điện lực Việt Nam. Phát huy truyền thống kiên cường, những người làm nghề điện Việt Nam đã không ngừng học hỏi kiến thức chuyên sâu lĩnh vực điện, nâng cao năng lực. Từng bước làm chủ công nghệ, thiết bị hiện đại, tích lũy kinh nghiệm để đầu tư, xây dựng, quản lý và vận hành hiệu quả hệ thống điện. Từ cơ sở vật chất còn nghèo nàn của thời kỳ hậu chiến, sau 2 thập kỷ xây dựng, hệ thống điện Việt Nam đã phát triển với mô hình tổ chức sản xuất kinh doanh thống nhất toàn quốc. Thực hiện các tổng sơ đồ phát triển điện từng giai đoạn, ngành điện đã đạt được những thành tựu quan trọng. Đẩy mạnh xây dựng các nguồn điện, chú trọng phát triển thủy điện, thiết lập hệ thống điện thống nhất toàn quốc, từng bước hoàn chỉnh hệ thống tổ chức quản lý, hệ thống điều độ, sản xuất, kinh doanh điện, đáp ứng nhu cầu về điện cho phát triển kinh tế và nhu cầu dân sinh. Đến năm 1995, sản lượng điện tăng gấp 5 lần so với năm 1975. Tổ chức quản lý và thành tựu. Trong điều kiện mới, ngành điện được tổ chức quản lý thống nhất trong toàn quốc. Ngoài công ty điện lực miền Bắc, sau đổi thành công ty điện lực 1, thành lập công ty điện lực miền Nam, sau đổi thành công ty điện lực 2, và công ty điện lực miền Trung, sau đổi thành công ty điện lực 3, trực thuộc Bộ Điện và Than. Ngành triển khai hoạt động theo tổng sơ đồ phát triển điện từng giai đoạn. Bộ máy quản lý hoàn thiện dần theo hướng chuyên môn hóa ngày càng sâu. Ra đời các cơ quan quy hoạch, khảo sát thiết kế, xây dựng truyền tải, phân phối, sản xuất thiết bị điện ở 3 miền, xây dựng và hoàn thiện quy trình, quy phạm tiên tiến của ngành điện, chú trọng công tác đào tạo, phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao, phát động phong trào thi đua yêu nước, tạo thế cho ngành điện từng bước thực hiện đến mục tiêu, điện đi trước một bước. Đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế và dân sinh, thành tựu, giai đoạn 1975-1995, điện lực Việt Nam có bước phát triển. Đến năm 1995, sản lượng điện đạt 14,6 tỷ kW, tăng gấp 5 lần so với năm 1975. Từng bước đưa điện về nông thôn, miền núi và phủ trên 90% huyện và trên 60% xã trong cả nước. Tư vấn xây dựng điện và chế tạo thiết bị điện để đáp ứng yêu cầu xây dựng và phát triển hệ thống điện. Ngay từ những năm sau khi đất nước thống nhất, ngành điện đã thành lập các đơn vị khảo sát thiết kế điện, là tiền thân của các công ty tư vấn xây dựng điện 1, 2, 3, 4, sau đó là các công ty cổ phần tư vấn xây dựng điện. Nhiệm vụ chính là khảo sát, thiết kế, giám sát thực hiện các dự án, công trình nguồn và lưới điện, tư vấn các dịch vụ kỹ thuật. Qua quá trình hoạt động và phát triển, đội ngũ cán bộ, kỹ sư tư vấn đã từng bước trưởng thành, tích lũy nhiều kinh nghiệm, làm chủ về mặt công nghệ và có khả năng đảm nhận nhiều công trình, dự án quy mô lớn, phức tạp, hiện đại. Đường dây và trạm 500 kV, quy hoạch bậc thang thủy điện sông Đà là những thành tựu nổi bật, ghi nhận tinh thần phát huy nội lực và vai trò đóng góp của lực lượng tư vấn xây dựng điện Việt Nam. Tổng công ty thiết bị điện Đông Anh, công ty cổ phần, được thành lập năm 1971, tiền thân là nhà máy sửa chữa thiết bị điện Đông Anh, nhà máy chế tạo thiết bị Đông Anh và công ty sản xuất thiết bị điện Đông Anh. Được mệnh danh là bệnh viện của ngành điện. Tổng công ty đã đạt được nhiều thành tựu trong thiết kế, chế tạo, cung cấp và sửa chữa thiết bị điện cho lưới điện, nhà máy nhiệt điện và thủy điện trên toàn quốc. Hiện nay, Tổng công ty thiết bị điện Đông Anh là đơn vị duy nhất tại Việt Nam chế tạo được các loại máy biến áp 220 kV, 500 kV, đưa Việt Nam trở thành một trong 10 nước trên thế giới sản xuất và chế tạo máy biến áp 500 kV. Tổng công ty được phong tặng danh hiệu đơn vị anh hùng lao động thời kỳ đổi mới. Hệ thống điện Việt Nam, sau thời kỳ khôi phục, cải tạo các nhà máy và hệ thống truyền tải điện sau chiến tranh trong phạm vi cả nước, hệ thống điện được phát triển theo các tổng sơ đồ phát triển điện. Thủy điện được ưu tiên phát triển, các công trình trọng điểm có công suất lớn mang tầm quốc gia và khu vực ra đời như nhà máy nhiệt điện Phả Lại, Hòa Bình, Trị An. IALI, hệ thống đường dây truyền tải được đầu tư, cải tạo và nâng cấp. Việc đưa vào hệ thống đường dây 500 kV Bắc, Nam Mạch 1 đã liên kết các mạng lưới điện khu vực thành hệ thống điện thống nhất trong toàn quốc, đánh dấu một bước ngoặt quan trọng trong lịch sử phát triển hệ thống điện Việt Nam. Tổ chức điều độ hệ thống điện 3 miền từng bước được kiện toàn. Tháng 4 năm 1994, Trung tâm điều độ hệ thống điện quốc gia ra đời, cùng với hệ thống điều hành thời gian thực SCADA đã tạo ra bước phát triển mới của hệ thống điều độ điện Việt Nam. Đường dây 500 kV Bắc Nam Mạch 1, đường dây dài 1.487 km từ Hòa Bình đến thành phố Hồ Chí Minh được khởi công xây dựng ngày 5 tháng 4 năm 1992. Đây là đường dây truyền tải điện cao áp 500 kV đầu tiên tại Việt Nam, với kỹ thuật phức tạp, thi công trên mọi địa bàn khó khăn theo chiều dài đất nước.
Công trình được dồn sức thực hiện trong 2 năm với đặc thù vừa khảo sát, thiết kế, vừa thi công và đã huy động khoảng 20.000 người làm nghề điện và các lực lượng khác tham gia. Ngày 27 tháng 5 năm 1994, dòng điện được hòa lưới trên cả nước, liên kết các hệ thống điện của 3 miền thành một hệ thống điện thống nhất, chấm dứt tình trạng thiếu điện trầm trọng ở miền Trung, miền Nam và thừa điện ở miền Bắc trong giai đoạn này. Nhà máy thủy điện Hòa Bình khởi công xây dựng ngày 6 tháng 11 năm 1979, khánh thành ngày 20 tháng 12 năm 1994. Những con người của công trường thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã dũng cảm, dám đối đầu với mọi nguy nan để ngăn sông Đà hung dữ, thi công lắp đặt 8 tổ máy trong lòng đất, công suất 1920 MW. Sản lượng điện hàng năm là 8,16 tỷ kW. Trong 15 năm xây dựng đã đào tạo đội ngũ chuyên gia đủ trình độ xây dựng các công trình điện khác. Tâm huyết của thế hệ ngành điện khắc phục mọi gian lao của thời kỳ kinh tế bị bao vây. 168 cán bộ, công nhân Việt Nam và chuyên gia Liên Xô hy sinh đã làm nên một nhà máy thủy điện lớn nhất Việt Nam vào những năm cuối thế kỷ 20. Tâm huyết của họ được gửi trong thư gửi thế hệ trẻ mai sau, sẽ được mở ngày 1 tháng 1 năm 2100. Nhà máy nhiệt điện Phả Lại 1 được khởi công xây dựng ngày 17 tháng 5 năm 1980. Tổ máy số 1 vận hành năm 1983. Công suất 440 MW. Đây là nhà máy nhiệt điện lớn nhất nước lúc bấy giờ, đáp ứng tốc độ tăng trưởng phụ tải mạnh trong những năm 1980. Nhà máy thủy điện Trị An, nhà máy xây dựng năm 1984, khánh thành năm 1991, công suất 400 MW, sản lượng điện trung bình hàng năm 1,7 tỷ kW. Công trình đáp ứng cung cấp điện cho các tỉnh thành phía Nam đang thiếu điện nghiêm trọng lúc bấy giờ. Nhà máy thủy điện Iali, nhà máy xây dựng năm 1993 và hoàn thành năm 2002, công suất 720 MW, sản lượng điện bình quân hàng năm 3,68 tỷ kW. Là công trình lớn nhất của bậc thang thủy điện sông Sê San và là thủy điện lớn nhất của miền Trung và miền Nam. Thủy điện Iali do người Việt Nam thiết kế và tổ chức thi công. Thủy điện Đa Nhiêm, năm 1975, nhà máy không thể vận hành do hệ thống thủy áp số 2 bị phá trong chiến tranh. Việc sửa chữa được phía Nhật Bản tính toán phải mất hơn 1 năm với kinh phí hơn 2 triệu đô la Mỹ là điều rất khó với bối cảnh đất nước lúc bấy giờ. Nêu cao ý chí tự lực, tự chủ, các cán bộ, kỹ sư, công nhân trong ngành và thủy điện Đa Nhiêm đã tập trung trí tuệ, nỗ lực tìm giải pháp sửa chữa thành công đường ống ở độ dốc 45 độ, dài 2040 m, có 22 đoạn ống bị hỏng, mỗi đoạn nặng trên 3 tấn, sửa, đối, căng lại 157 km, kéo mới 100 km đường dây 230 kV Đa Nhiêm, Sài Gòn trong 6 tháng với tổng chi phí giảm nhiều lần so với đối tác Nhật Bản đề xuất. Đa Nhiêm hoạt động trở lại đã tăng thêm 34,7% công suất nguồn cho toàn miền Nam lúc bấy giờ. Phục vụ kịp thời nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam sau chiến tranh. Con người ngành điện, đất nước vừa ra khỏi chiến tranh, lại bị Mỹ bao vây cấm vận về kinh tế, các nguồn viện trợ bị cắt giảm, ngành điện phải đối mặt với muôn vàn khó khăn, hàng loạt các nhà máy, nhất là các tổ máy diesel ở miền Trung, miền Nam bị gián đoạn hoạt động do không có phụ tùng, thiết bị thay thế. Phát huy nội lực, những người làm nghề điện đã chủ động, sáng tạo phát huy sáng kiến, khôi phục, sửa chữa thành công các công trình điện bị đánh phá trong chiến tranh như Thủy điện Đa Nhiêm và đường dây 230 kV Đa Nhiêm, Sài Gòn, Thủy điện Thác Bà, nhiệt điện Uông Bí. Công ty Cơ điện Thủ Đức, nhà máy chế tạo thiết bị điện Đông Anh, các đơn vị truyền tải và các đơn vị cơ khí trong nước đã chủ động gia công, tự chế tạo một số thiết bị phụ tùng phục vụ cho việc thay thế, sửa chữa, thi công. Họ đã từng bước nâng cao trình độ mọi mặt, tiến tới đảm nhiệm hiệu quả các công trình trọng điểm, góp phần xây dựng ngành điện Việt Nam đáp ứng nhu cầu đổi mới.